Thế vậy là làm thế nào để cho khách hàng nhớ đến chúng ta, để họ quay trở lại mua hàng của chúng ta? Thì khi họ mình nói đến, ví dụ như là nói đến gà rán thì nghĩ ngay đến KFC và hoặc là Lotte rồi. Mình phải chiếm ngự ở trong đầu khách hàng là số 1, số 2 thôi. Số 1, số 2. Đến số thứ 3 là mình bắt đầu khó nhớ rồi. Chào mừng bạn quay trở lại với video của Phạm Thành Biên. Đây là cái chuỗi video giúp cho chúng ta khởi nghiệp được thành công hơn, nhanh hơn và tiết kiệm được thời gian hơn. Và những cái chia sẻ của tôi trên kênh này cũng mong rằng giúp ích được cho ai đó, giúp ích được cho bạn trong quá trình kinh doanh của bạn tốt hơn trong quý 1, quý 2, thậm chí là trong năm 2020. Và những cái chiến lược này các bạn có thể dùng được ở nhiều lĩnh vực khác nhau, ở nhiều công việc kinh doanh khác nhau, mà thông qua trải nghiệm của tôi, thông qua những cái hiểu biết của tôi đã ứng dụng trong doanh nghiệp của mình. Ở trong video lần trước tôi đang giới thiệu hướng dẫn cho anh chị làm thế nào để gia tăng doanh số được trong mùa dịch và làm thế nào để gia tăng doanh số được trong năm 2020. Và để tăng được doanh số chúng ta cần phải làm tốt được 3 tham số. Một là tăng số lượng khách hàng đến với chúng ta, hai là tăng giá trị trung bình của một đơn hàng lên, và cái thứ ba là tăng được số lần mua lặp lại. Ok chưa? Và trong video này là video thứ tư của cái chủ đề tăng doanh số. Tôi sẽ hướng dẫn chia sẻ cho các anh chị làm thế nào để giúp cho khách hàng quay trở lại mua hàng của chúng ta rất nhiều lần sau nữa. Rất là tuyệt vời đúng không ạ? Thế vậy là làm thế nào để cho khách hàng nhớ đến chúng ta, để họ quay trở lại mua hàng của chúng ta, thì chúng ta phải chiếm một phần trong tâm trí của họ. Có nghĩa là gì? Khi họ mình nói đến, ví dụ như là nói đến gà rán thì nghĩ ngay đến KFC và hoặc là Lotte rồi, hoặc là nói ngay đến, ví dụ như là ở Hà Nội có một vài cái món cà phê chẳng hạn. Nếu nói đến cà phê thì có thể là một là coffee, Highland Coffee hoặc là Starbucks, ba là một cái nhãn hàng nào đấy. Có là ngay lập tức mình phải chiếm ngự ở trong đầu khách hàng là số 1, số 2 thôi. Số 1, số 2. Đến số thứ 3 là mình bắt đầu khó nhớ rồi. Nhưng nãy tôi nói cà phê là tôi nhớ ngay là những cái chỗ tôi hay ngồi là ví dụ như là Starbucks hoặc là Highland Coffee là tôi hay ngồi là tôi nhớ ngay. Nhưng mà nói đến thương hiệu thứ 3 là đầu tôi bắt đầu phải Google rồi. Đấy là bắt đầu phải có bộ máy, phải tìm kiếm, phải chạy rồi. Thế vậy là cái sản phẩm của bạn cũng phải làm như thế nào đó để chiếm ngự được trong tâm trí của khách hàng, đứng ở top 1 hoặc top 2 là tốt nhất. Được chưa? Thế vậy bằng cái cách làm thế nào để các bạn liên tục tương tác được với khách hàng, liên tục hình ảnh sản phẩm, hình ảnh của bạn hiện diện trước mặt khách hàng, thì lúc đấy sau một khoảng thời gian nó tạo thành một cái mối quan hệ giữa nhà cung cấp với lại khách hàng như là một mối quan hệ ngoài đời vậy. Thì lúc đấy cứ nói đến cái sản phẩm của bạn là họ nhớ đến bạn. Đây thì bằng một vài cách sau. Cách thứ nhất tôi có thể chia sẻ cho anh chị một vài cách như sau. Hiện nay người dùng ở Việt Nam chủ yếu dùng ở mấy kênh như sau. Một là trên kênh Facebook, người dùng nhá, trên kênh Facebook. Hai là trên kênh Zalo. Đấy, người dùng phổ thông đang dùng một là Facebook, hai là Zalo. Thế vậy bạn phải đo lường xem nhé. Đây là cái trải nghiệm của tôi thôi nhé. Còn khi bạn làm thì bạn phải trải nghiệm xem là khách hàng của bạn ở đâu thì bạn phải xuất hiện ở đó. Còn lại như ví dụ như khách hàng của tôi đang xuất hiện rất là nhiều ở trên Facebook và trên Zalo và trên YouTube. Được chưa? Thế vậy là việc của tôi là phải tần suất xuất hiện ở cả cái 3 kênh đó liên tục. Ngày nào tôi cũng phải xuất hiện trên 3 kênh đó. Thì lúc đó là cứ nói đến đầu tư tài chính là người ta nhớ đến Phạm Thành Biên, và nói đến Phạm Thành Biên là người ta nhớ đến đầu tư tài chính. Đấy, cái sản phẩm của bạn cũng phải làm như vậy. Được chưa? Và ở trên kênh đầu tư này, trên kênh YouTube này thì ngoài chia sẻ các kiến thức liên quan đến đầu tư ra thì tôi còn đang vận hành các doanh nghiệp của tôi, và tôi chia sẻ lại các kiến thức, kỹ năng tôi đang vận hành các cái công việc kinh doanh của tôi cho những anh chị em, những bạn trẻ đang khởi nghiệp có thể học hỏi miễn phí những cái chia sẻ từ tôi. Rồi. Đấy, thế vậy cái sản phẩm của bạn, dịch vụ của bạn phải xuất hiện ở những cái kênh mà khách hàng của bạn đang xuất hiện. Tôi lấy ví dụ như thế này, nếu như khách hàng của bạn xuất hiện ở trên kênh Zalo đi, thì một cách rất đơn giản này thôi. Những lần khách hàng mua hàng của các bạn, bạn làm ơn xin lại thông tin của họ. Đây là trong những bí mật kinh doanh. Hầu hết mọi người kinh doanh ở ngoài kia, khách hàng đến mua hàng, thanh toán tiền và đi về. Chủ hàng không làm một điều gì hết. Và đây là một trong những cái thất bại của họ. Nếu như họ di chuyển từ điểm kinh doanh này sang điểm kinh doanh kia thì họ không có thông tin khách hàng để mời họ từ điểm này qua điểm kia nữa. Thế vậy nếu như bạn là một người thông minh, mỗi một lần bạn bán hàng xong, bạn phải xin thông tin của họ lại. Có thể là họ và tên, số điện thoại, nếu có thể xin thêm email của họ. Được chưa? Để mỗi một lần bạn có sản phẩm mới, bạn lại chào hàng cho khách hàng của mình để biết được có một cái sản phẩm mới. Hoặc nếu như mà bạn xin được số điện thoại thì bạn hãy kết bạn với khách hàng của bạn trên hệ thống chăm sóc, ví dụ như trên Zalo đi. Đó,
Thế vậy là nếu như cửa hàng của bạn có hotline thì kết bạn giữa số hotline đó với lại số điện thoại của khách hàng. Tuyệt vời không ạ? Thế vậy là khi bạn có thông tin sản phẩm gì đó bạn sẽ đăng lên trên cái kênh Zalo đó, thì khi bạn đăng lên thì khách hàng của bạn sẽ nhìn thấy, được chưa? Hoặc là gì? Hoặc bạn đăng lên trên fanpage, nếu như khách hàng của bạn trên fanpage Facebook thì bạn sẽ phải đăng các cái thông tin hữu ích, các cái chia sẻ liên quan đến sản phẩm dịch vụ của đơn vị bạn lên đó để khách hàng của bạn nhìn thấy. Thì thông qua những cái tương tác hàng ngày như vậy, đến một ngày đủ lớn thì cái vị trí của bạn nằm trong tâm trí của khách hàng, và khi khách hàng có nhu cầu mua hàng thì ngay lập tức họ nhớ bật ra đến bạn luôn. Đó. Khi bạn muốn học về đầu tư tài chính, ngay lập tức trong đầu bạn bật ra nhớ đến ông Phạm Thành Biên này luôn. Rất tuyệt vời đúng không ạ? Khi bạn muốn ăn gà rán là bạn nghĩ ngay ra KFC hoặc là McDonald's luôn, KFC hoặc là Lotte luôn. Còn khi bạn muốn cà phê thì ngay lập tức như ở quanh khu vực nhà tôi thì có một là Starbucks, hai là Highland Coffee. Đấy, rất là nhiều những cái lựa chọn. Thế vậy là làm thế nào để xuất hiện liên tục trong đầu của khách hàng? Thế vậy nếu như cái sản phẩm của bạn là lớn thì bạn phải gì? Phải chi tiền thêm quảng cáo nữa. Có là chiến dịch đó gọi là marketing bám đuổi, đập lại, chào lại những cái thông điệp, chào lại đối với những khách hàng đã mua hàng của mình. Họ lên Facebook họ cũng nhìn thấy mình, họ lên YouTube họ cũng nhìn thấy mình, họ lên website cũng vào nhìn thấy mình, họ lên app điện thoại họ cũng nhìn thấy mình. Và như vậy là liên tục cái sự hiện diện của mình là mọi lúc mọi nơi, và như vậy làm khách hàng nhớ đến mình. Và khi khách hàng đã nhớ đến mình rồi thì cái thói quen của con người đó là gì? Là thói quen làm theo những thói quen cũ. Họ đã mua hàng ở đây rồi, họ là sẽ có thói quen quay trở lại đó mua hàng. Rất tuyệt vời đúng không ạ? Đây là những cái chia sẻ từ Phạm Thành Biên, rất vui được chia sẻ cùng các anh chị. Mong rằng những cái chia sẻ này sẽ giúp ích cho anh chị gia tăng được doanh số trong quý 1 2020, đặc biệt là đi xuyên qua những khó khăn, đặc biệt là mùa dịch này. Và chúc anh chị hoàn thành những bức tranh kinh doanh thật là tuyệt vời trong năm 2020 này. Cảm ơn tất cả các bạn đã lắng nghe những cái chia sẻ từ Phạm Thành Biên. Hãy bấm nút phía dưới, bấm ngay vào nút phía dưới đăng ký kênh của Phạm Thành Biên. Sau đó bấm vào nút hình quả chuông. Vâng, bấm vào nút hình quả chuông để nhận được những cái video mới nhất. Phạm Thành Biên xin chào và hẹn gặp lại tất cả các bạn.